Xin chào các bạn, phóng sự bẫy do VTV1 phát sóng ngày 24 tháng 12 thật sự gây sốc với nhiều người về thực trạng người Việt tại casino Campuchia với những công việc nhẹ lương cao. Vậy thì nguồn cơn của cơn sốt casino tại Campuchia, hệ lụy kèm theo là gì? Giấc mơ đổi đời của người Việt ra sao? Cùng mình tìm hiểu qua clip này nhé. Đầu tiên là pháp lý về sòng bạc casino. Cũng như Việt Nam chúng ta, pháp luật Campuchia cấm người dân trong nước chơi cờ bạc và không cho người dân trong nước đến các casino để chơi. Bởi vậy, chính phủ Campuchia hy vọng sẽ thu hút được các du khách Trung Quốc và các nước láng giềng như Việt Nam, Thái Lan là những người cũng không được phép chơi cờ bạc ở nước của họ nhằm gia tăng nguồn thu từ các dịch vụ du lịch nghỉ dưỡng kết hợp với đánh bạc. Kinh doanh sòng bạc và casino ở nước ngoài không phải là vấn đề mới nổi ở Campuchia. Du khách nước ngoài đã xuất hiện ở các sòng bạc được người Trung Quốc mở ra ở Phnom Penh từ thế kỷ thứ 16. Tuy nhiên, ngành công nghiệp này chỉ thực sự bùng nổ kể từ năm 2017 khi hàng loạt doanh nhân Trung Quốc đua nhau đổ tới Sihanoukville để mở sòng bạc. Điểm qua một chút về vị trí của Sihanoukville. Đây là thành phố cách thủ đô Phnom Penh chừng 240 km, là một trong 4 thành phố của Campuchia và là thành phố trẻ nhất của quốc gia này. Sihanoukville là thành phố cảng và là cảng nước sâu duy nhất ở Campuchia, một thành phố nghỉ mát tầm cỡ khu vực Đông Nam Á. Và được biết, số lượng casino được cấp phép ở Campuchia đã tăng lên từ 57 lên 150 trong giai đoạn 2014 đến 2019, với tâm điểm là thành phố biển Sihanoukville. Với tham vọng biến Sihanoukville thành một thánh địa cờ bạc, Campuchia hy vọng sẽ cạnh tranh được với những trung tâm casino khác của châu Á như là Macau hay Singapore, bất chấp nhiều luồng ý kiến quan ngại về những hệ lụy kéo theo. Các công ty chỉ cần chứng minh cho mình là có bất động sản ở trong nước Campuchia và trả một khoản phí cho Bộ Tài chính, bảo đảm có đủ 40.000 đô trên một năm là được thông qua giấy phép mở một casino tại Campuchia. Ngoài ra, thuế suất tiêu thụ đặc biệt áp dụng cho lĩnh vực cờ bạc tại Campuchia cũng chỉ ở mức 7%, thấp hơn nhiều so với các nơi khác trong khu vực như là 39,5% tại Macau hay 15% tại Singapore. Hơn nữa, các công ty điều hành casino ở đây cũng không cần phải kiểm tra danh tính hay làm rõ nguồn gốc tiền của khách chơi. Với những ưu đãi đặc biệt này đã thu hút nhiều tay chơi nhỏ lẻ và cả những nhà đầu tư lớn đến tham gia. Nhờ đó, chính phủ Campuchia đã thu hút được 70 triệu USD từ ngành công nghiệp sòng bạc trong năm 2019, tăng từ mức 46 triệu đô so với năm trước, tạo ra điều kiện phát triển các lĩnh vực khác cho nước này như là giáo dục, kinh tế và thu hút khách du lịch. Về phần thứ hai là hệ lụy của các sòng bạc casino. Thứ nhất cần nói đến đó là nạn buôn người trái phép. Ngành công nghiệp cờ bạc không kiểm soát được mà còn làm gia tăng số lượng lớn lao động trái phép tại các casino. Nghiêm trọng hơn là cả hiện trạng buôn bán tình dục liên quan đến lao động nước ngoài. Ngoài ra, nơi này còn phát sinh cả những đường dây lừa đảo người lao động nước ngoài, trong đó có nhiều người Việt chúng ta đến Campuchia để làm việc nhẹ lương cao. Tuy nhiên, khi đến nơi họ bị nhốt trong các sòng bạc với điều kiện làm việc tồi tệ và phải phục vụ các hoạt động cờ bạc trực tuyến phi pháp. Tình trạng gia tăng tội phạm buôn người và các hoạt động lừa đảo như vậy đã khiến Mỹ xếp Campuchia từ nhóm 2 xuống nhóm 3 trong báo cáo về nạn buôn người năm 2022. Điều này khiến Campuchia phải đối mặt với một số biện pháp trừng phạt của Mỹ. Hệ lụy thứ hai là đời sống người dân địa phương khó khăn. Thủ phủ của casino Sihanoukville ban đầu đồng ý phát triển các sòng bạc với mục đích tạo nên môi trường kinh doanh du lịch và điều kiện sống tốt hơn cho người dân bản địa. Tuy nhiên, khi kinh doanh casino phát triển thì đa số du khách đến đây là người Trung Quốc và đều thích sử dụng dịch vụ của chủ đầu tư của nước họ hơn là các dịch vụ của địa phương. Cũng bởi vì vậy mà nhiều hộ dân ở Sihanoukville vốn sống dựa vào ngành du lịch truyền thống không thể trụ lại nữa. Chi phí sinh hoạt tăng cao do người Trung Quốc đến Sihanoukville và Phnom Penh làm việc nhiều hơn. Thu nhập giảm mạnh buộc họ phải đến các công trường xây dựng và làm những công việc nặng nhọc nguy hiểm. Họ không có đồ bảo hộ lao động, phải đi giày thể thao và quần áo vải quanh miệng để che bụi. Tình hình còn tệ hơn khi nhiều nhà đầu tư Trung Quốc mở casino khiến cho người dân địa phương bị thu hồi đất, mất hết nhà cửa. Họ phải ngủ ngay trên lán trại tại công trường mặc cho những rủi ro luôn rình rập. Và hệ lụy thứ ba là hủy hoại môi trường. Khi nguồn tiền đầu tư của Trung Quốc đổ về, cơ sở hạ tầng của Sihanoukville trải qua giai đoạn phát triển quá độ, làm cạn kiệt các nguồn lực của địa phương. Tình trạng mất điện, mất nước xảy ra thường xuyên. Rác nhựa, túi ni lông thì đầy các bãi biển. Nhiều con suối thì bị ô nhiễm, đổ thẳng ra biển. Như vậy có thể thấy tham vọng trở thành kinh đô sòng bạc đã làm thay da đổi thịt thành phố Sihanoukville ở Campuchia, song cũng mang lại nhiều hệ lụy xấu cho đời sống của người dân địa phương và người Việt chúng ta. Nhiều người đã bị cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản, khống chế, ép buộc thực hiện các hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, thậm chí đã mất mạng nơi xứ người. Mong rằng mỗi chúng ta có hiểu biết và là kênh truyền thông tốt để ngăn chặn các hệ lụy lôi kéo người Việt sang Campuchia làm ăn, dẹp bỏ nạn buôn người xuyên biên giới đang xảy ra. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.